Cuối tập trước, sau khi đã giải cứu U Thiên Tuyết, Tần Trần đã nói với những quan khách, mình ở đây chỉ là cứu U Thiên Tuyết, cũng không muốn về sau mình cùng Phùng gia kết thù kết oán. Để biểu đạt thành ý, Tần Trần sẽ thả thiếu chủ Phùng gia. Thả người xong, Tần Trần liền hướng phía đám người Phùng Thành nói, các vị ta đã thả người xong, hiện tại chuyện này nên dừng ở đây thôi. Lời nói Tần Trần vừa dứt, Phùng Thành giận dữ gầm lên, ngươi muốn dừng lại ở đây sao? Làm gì có chuyện dễ dàng như vậy? Rồi Phùng Thành liền lệnh cho thuộc hạ phía sau tiến lên bắt lấy đám người Tần Trần. Thái độ của Phùng Thành thay đổi nhanh thế, Tần Trần cũng đã đoán được trước. Trước khi ra tay, Tần Trần lại hướng phía quan khách nói, chư vị, hiện tại là do Phùng gia động thủ trước, muốn giết chết ta, nhưng mà ta cũng không thể để cho người khác tùy ý chém giết, mong chư vị sau này làm chứng giúp cho Tần Trần ta. Dứt lời Tần Trần liền hướng Hắc Nô quát, giết hết tất cả đám người Phùng gia này, không chừa một ai. Tần Trần vừa dứt lời, Hắc Nô đã xuất thủ ngay. Hàng băng trường thương xuất ra, một thương đâm ra, khiến mấy tên Phùng gia đang chạy tới toàn bộ bỏ mạng. Thấy Hắc Nô rất nhanh đã giải quyết xong đám tôn tép, nên Tần Trần chỉ tay về phía đám người cao tầng của Phùng gia rồi nói tiếp, giết chết tất cả bọn chúng, một tên cũng không trừ lại. Lời nói đầy cuồng vọng của Tần Trần làm cho Phùng Thành tức đến phát điên, hắn hướng phía Tần Trần gào thét nói, hôm nay ta muốn nhìn một chút, ngươi là sao diệt sạch Phùng gia. Dứt lời hắn liền lệnh cho toàn bộ cao thủ Phùng gia, là ngoại trừ Tần Trần, U Thiên Tuyết, Vũ Văn Phong, Vương Khải Minh ra, còn lại thì giết sạch. Ra xong chỉ thị, Phùng Thành liền hướng phía Tần Trần lao tới. Lần này, Phùng Thành muốn dùng thời gian ngắn nhất tóm lấy Tần Trần, nên khi ra tay, hắn thi triển luôn huyết mạch chi lực, tạo thành một quyền sáo màu xanh hướng phía Tần Trần đánh tới. Đối mặt với công kích của Phùng Thành, Tần Trần cười lạnh một tiếng, sau đó kiếm sát rỉ xuất hiện trong tay, Tần Trần chém ra một kiếm hướng phía Phùng Thành. Và chạm xảy ra, một cổ kiếm khí kinh khủng trong nháy mắt xâm nhập vào trong cơ thể Phùng Thành, khiến hắn kêu lên một tiếng đau đớn, theo đó quyền sáo cũng bị đánh tan. Lấy tu vi của Tần Trần mà có thể phá tan được quyền sáo có huyết mạch chi lực kia, khiến cho Phùng Thành vô cùng thất kinh. Sau khi ổn định lại tâm trạng được chút, Phùng Thành liền thi triển ra tuyệt thế bí kỹ của Phùng gia, đó là Thanh Diệu Sát Quyền. Lúc này, vô số màu xanh quyền ảnh xuất hiện, rồi hướng phía Tần Trần ầm ầm công kích tới. Đối mặt với thế công lần này, Tần Trần lại vung kiếm lên chém, mỗi lần vung kiếm thì một quyền sáo sẽ bị đánh tan. Ở trong thế công vô tận kia, thân thể Tần Trần như con thoi, mỗi một lần xuất hiện vung kiếm thì quyền ảnh ở đó đều bị phá, trong nháy mắt đầy trời quyền ảnh không còn cái nào. Phá xong thế công của Phùng Thành, Tần Trần chém ra một kiếm hướng đỉnh đầu Phùng Thành bổ xuống. Cảm thấy một kiếm này của Tần Trần có nguy hiểm chí mạng, cho nên Phùng Thành không nghĩ nhiều, liền chọn cách né tránh. Thấy Phùng Thành tránh một kiếm của mình, Tần Trần lại vung kiếm lên một lần nữa, chuyển công kích vừa rồi sang phía Phùng Thiểu Phong đứng cách đó không xa. Đối mặt với một kiếm chém tới của Tần Trần, Phùng Thiểu Phong sắc mặt trở nên điên cuồng, lộ ra vẻ tuyệt vọng, hắn hướng phía Phùng Thành điên cuồng cầu cứu. Nhưng mà Phùng Thành còn chưa kịp phản ứng qua đây, thì Phùng Thiểu Phong đã bị một kiếm của Tần Trần chém làm đôi. Thấy đứa con mà mình dốc lòng bồi dưỡng cứ như vậy chết đi, khiến Phùng Thành như phát điên. Hắn hướng phía Tần Trần quát, ta muốn ngươi cùng tất cả bằng hữu của ngươi ở đây đều phải chết. Nghe thấy Phùng Thành kêu gào, Tần Trần chỉ lạnh nhạt nói, ta cũng muốn ngươi phải chết. Dứt lời Tần Trần liền hướng Phùng Thành đánh tới. Thấy Tần Trần cuồng vọng như thế, Phùng Thành liền dốc toàn lực đánh ra một quyền hướng đỉnh đầu Tần Trần đập xuống. Cứ tưởng một quyền này sẽ đập Tần Trần thành thịt nát, nhưng khi quyền này sắp chạm được đến người Tần Trần, thì Tần Trần đột nhiên biến mất. Sau đó liền xuất hiện bên cạnh người Phùng Thành, rồi Tần Trần chém ra một kiếm. Lập tức, chân lực hộ thân của hắn bị phá, rồi được Phùng Thành liền xuất hiện một vết kiếm dài, máu tươi theo đó phun tung tóe ra. Mới giao thủ một chiêu như thế mà Phùng Thành đã bị thương khá nặng, khiến hắn không thể hình dung ra nổi vì lý do gì mình lại bại. Nhưng không để Phùng Thành có thêm phòng bị, Tần Trần liền dùng tốc độ nhanh nhất tấn công Phùng Thành, khiến người hắn hiện tại chi chít vết kiếm, máu tươi nhuộm đỏ cả người. Thấy nếu cứ tiếp tục thế này thì sớm muộn gì cũng bị Tần Trần giết, nên Phùng Thành liền hướng Hoa Thắng bảo hắn xuất thủ. Hoa Thắng ở ngoài quan sát, thì thực lực của Tần Trần đã vượt ra xa dự đoán của hắn. Nhưng sau một lúc do dự, Hoa Thắng cũng quyết định ra tay. Hắn lấy ra một chiếc trống cổ, hướng phía Tần Trần gõ một tiếng. Ngay lập tức, não hải Tần Trần đột nhiên trở nên ngốc trệ, nhưng cơ hội này, Hoa Thắng liền một đao chém tới Tần Trần. Đúng lúc nguy cơ sắp tới, Tần Trần đột nhiên thanh tỉnh lại, lấy kiếm sát rỉ đỡ được một đao này của Hoa Thắng. Đồng thời, Tần Trần cũng thừa cơ phản kích lại, đem Hoa Thắng đánh bay ra sau, rồi cũng tặng luôn cho hắn một vết kiếm ở trên ngực. Để lùi Hoa Thắng về sau, Tần Trần cũng không tiếp tục công kích hắn nữa, mà lại hướng phía Phùng Thành nói, hôm nay ngươi nhất định phải chết. Dứt lời Tần Trần liền hướng phía Phùng Thành đánh tới. Đúng lúc này, một thanh âm giả nua từ trong Phùng gia vang lên, này tiểu tử, hôm nay người chết chắc chắn là ngươi. Lời nói vừa dứt,
thì có một thân ảnh từ trong Phùng gia lao ra. Người này chính là lão tổ của Phùng gia, Phùng Uyên. Vừa ra đến nơi, thấy người của Phùng gia bị giết gần hết, khiến Phùng Uyên rất tức giận. Hai mắt hắn tràn đầy sát ý nhìn về phía Tần Trần nói: "Hôm nay ta sẽ không giết ngươi, ta sẽ để ngươi nếm hết thảy những đau khổ trên đời này, để cho ngươi biết đắc tội với Phùng gia sẽ có kết cục như thế nào." Phùng Uyên vừa dứt lời, thì Tần Trần lại cười to một tiếng, rồi bình tĩnh nói: "Ngươi thật là uy phong, vừa lên đến nơi đã định sinh tử của ta, nhưng mà ngươi có năng lực này sao?" Nghe thấy lời này của Tần Trần, khiến Phùng Uyên giận tím mặt, hắn không có nói thêm gì nữa, thân hình chợt động đã hóa thành hư ảnh công kích đến Tần Trần. Thấy một màn này, tất cả mọi người ở đây đều giật mình, vì không có ai nhìn thấy Phùng Uyên ra tay như nào, căn bản tốc độ đã quá nhanh. Nhưng mà đối với công kích này của Phùng Uyên, Tần Trần như đã có dự liệu từ trước. Kiếm sát trĩ liền xuất hiện ở phía trước, ngăn cản lại một kích này của Phùng Uyên. Quyền kiếm va chạm, Tần Trần chỉ bị đẩy lui về sau mấy bước, lực trùng kích của một quyền này cũng bị Tần Trần giải khai hết, cả người không có một chút thương tổn nào. Thấy Tần Trần dưới một quyền của mình lại không có bị thương, khiến sắc mặt Phùng Uyên càng trở nên ngưng lại. Sau đó, hắn liền ra lệnh cho Phùng Thành và Hoa Thắng lên bắt đám bằng hữu của Tần Trần lại. Phùng Uyên vừa nói xong, Hoa Thắng và Phùng Thành liền xuất thủ, còn bản thân hắn thì tiến tới trước người Tần Trần ngăn cản, rồi nói: "Tiểu tử, trước tiên ta đem bằng hữu ngươi bắt lại, xem ngươi còn có thể làm gì." Đối với hành động này, Tần Trần ánh mắt băng lãnh nói: "Ngươi làm như vậy chỉ khiến hai người bọn họ chết nhanh hơn thôi." Dứt lời, Tần Trần lấy ra một hồ lô màu đen, miệng hồ lô vừa mở ra, một lượng lớn hỏa luyện trùng cùng phệ khí trùng trong đó tràn ra, hướng phía Phùng Thành cùng Hoa Thắng cắn nuốt tới.